Thì những cái lúc cúng mà vậy mà xưa là có bia phải không? Ừ, cúng mà không cúng thì thích rượu à? Ừ, cái là mang vợ nó luôn. Cái ông đầu rượu nó quay, nó nói bia là uống cái đó là giống như là uống rượu trội thôi, cái rượu là thích. Ở nặng bà có này. Với ông bà ngày xưa là cái ngủ không thấy đâu á. Ngủ bây giờ tại mình cũng có bia rồi. Cái nhà mới. Hồi xưa khi cúng xong mà phải có ba ly nước trà. Ủa nay không có đi làm hả?